Chào các bạn, hôm nay mình sẽ làm chè khoai ha. Thì mình sẽ nấu với cái khoai lang này mình mua ở Costco. Nó bán trong một cái bọc, nó để là sweet potato. Cái loại khoai lang này ngon lắm ha. Và mình cần một khúc khoai cao. Khoai cao này nó có thể nó bán khúc khúc như vậy cho bạn nữa, hoặc nó bán nguyên củ thì bạn lấy một khúc thôi. Và mình cần 1/3 chén bột bán ha. Và nước dừa. Bột bán thì bạn mua cái loại này nè, của Thái Lan á, nó ngon lắm. Ok. Đầu tiên á, thì cái bột bán này mình đi ngâm nước ha, ngâm nước để cho nó nở một chút ha. Còn khoai lang với khoai cao á, mình gọt vỏ nó rồi mình ngâm trong nước muối để cho nó đừng có bị đen, rồi mình xắt vuông vuông nhỏ nhỏ ha. Mình bắt 1/3 cái nồi nước nhỏ lên trên bếp ha, để mà nước sôi mình thả khoai vào ha. Nếu bạn có nước dừa mà nước nhão á, thì bạn lấy cái nước mà nhão á, bạn đổ nó vào, còn không có thì mình xài nước lọc. Tại vì nước cốt dừa trong cái lon nó là nước cốt dừa, cho nên khi mình đổ vào là nó dừa rồi, không là nó béo lắm á. Ok. Bạn thấy thì nước nó bắt đầu sôi á, thì bạn cho khoai cao vào trước nha. Cho khoai cao vào trước, tại khoai cao nó chín lâu hơn là khoai lang. Sau 2-3 phút thì mình sẽ cho khoai lang vào ha, rồi mình nấu cho khi mà khoai lang với khoai cao nó mềm ha, nó gần mềm rồi mình hãy để nước dừa với cái bột bán vào ha. Đó, thì mình bỏ vô để cho nó sôi và nó hơi mềm, tới khi nào nó mềm rồi mình hãy để bột bán với nước dừa vào. 15 phút sau thì mình cho bột bán vào ha. Bột bán này mình nấu cho nó khi mà thấy nó trong luôn cái hột bột bán là nó chín nha. Mình cho nó vào và mình cho cái nước cái lon nước dừa vào ha. Mình nấu để cái lửa nhỏ nhỏ, lửa cỡ 5 cho tất cả các thành phần nó mềm hết, rồi mình hãy cho đường vào ha. Đường là vào sau cùng nha. Sau khi mình cho nước dừa vào thì mình cứ để cỡ 5-6 phút nữa ha, tại vì khoai với nó đã chín rồi đó. Mình để cho cái bột bán á, nó trong một chút nữa rồi mình phải để đường vào ha, tại khoai là chín rồi. Mình nấu theo kiểu mình á, cái khoai nó không có bị bể nha mấy bạn. Bạn thấy không, nó chín khoai rồi nhưng mà nó không có bị bể nha. Đó, mình cho nước dừa và mình dặn lửa cỡ 5 thôi, để cho có 5-6 phút sau khi mình để bột bán với nước dừa vào á, mình để cho nó sôi lại rồi mình hãy để nước dừa để đường vào nha. Các bạn mà xài nước dừa hết, nước cốt dừa hết nguyên á, nó béo lắm, ăn mập chết. Ok. Cỡ 7-8 phút mà mình bỏ nước dừa với bột bán vào á, mình thấy là bột bán nó đã bắt đầu nó trong rồi hết rồi nè. Mình nấu kiểu này là khoai nó không có bể nha bạn, nó chín mà nó không có bể nha. Rồi bây giờ mình sẽ cho đường vào ha. Này là 7-8 phút sau mà mình bỏ nước dừa và bột bán vào á, thì mình sẽ cho 2/3 chén đường. Chén của mình ăn cơm, cái chén này loại nhỏ thôi nha, tùy theo bạn. Nếu bạn muốn ngọt thì bạn thêm, còn cái này là mình ăn lợ lợ thôi, mình không có ăn ngọt, cho nên mình chỉ để 2/3 chén đường vào cái nồi này. Như thành phần lúc ban đầu mình nói là nó vừa ngọt rồi, đừng có ngọt quá, đó cũng không cứ đó. Rồi xong bạn đợi cho đường nó tan, mình quậy đều để không nó dính với đít nồi nha. Quậy đều một chút xíu rồi mình tắt bếp nha, là nó đã chín. Khoai bạn thấy vậy chứ nó mềm hết mà nó còn nguyên không. Mình đã tắt bếp ha, rồi mình múc nó ra ha. Nếu mà cái này có thêm khoai mì nữa cũng ngon lắm, nhưng mà không có khoai mì thì mình nấu theo kiểu này cũng được. Mình múc ra chén ha. Cái khoai lang này nó ngọt lắm bạn.
Bạn sẽ cho vào đây một cái chút mè mà cái loại mà Korea nó đã roasted rồi ha. Cái loại này là bạn muốn này xài nó đã làm chín sẵn rồi, mình chỉ để lên thôi. Bạn rải một chút mè lên cái chén chè ha. Đó. Vậy là chúng ta đã có một cái chén chè khoai rồi ha. Chén chè khoai đã hoàn thành. Chúc các bạn enjoy, nhớ like and share để nhận những video kế tiếp. Cảm ơn rất nhiều.